Hồ sơ bệnh nhân số 107 Sky, báo cáo giải phẫu sinh học, mã lưu trữ C107F4. Tôi tìm thấy anh ta trong vùng chết số 4, một khu vực bị phong tỏa từ lâu, nơi không còn thứ gì sống sót. Đống đổ nát vẫn còn âm ấm máu, không khí ngột ngạt, kim loại nóng chảy hòa với mùi thịt cháy khét lẹt. Giữa đống hỗn độn đó là Sky, hay chính xác hơn là những gì còn sót lại. Không còn khuôn mặt, không còn giọng nói, không còn danh tính, chỉ còn lại một cơ thể không rõ hình dạng, treo ngược, móc vào một cọc xương người. Ngực anh ta bị rách toạc, tim đã bị lấy mất, hốc mắt trống rỗng, một con giòi còn đang bò trong ổ thần kinh. Tôi không chắc liệu đây có còn là con người, nhưng tôi vẫn quyết định bắt đầu. Bước 1, tách rời hoàn toàn. Tôi cắt bỏ các chi còn dính lại, khớp vai đã mục nát, dây chằng chảy ra chất lỏng đen. Tôi cạo sạch từng lớp cơ bị nhiễm độc, chỉ giữ lại những phần mô chưa bị thối rữa, những mảnh người cuối cùng của anh ta. Bước 2, gắn kết. Tôi lấy khung hữu cơ thế hệ 4, một loại hợp chất sống phản ứng với tế bào chết. Nó co giật khi tôi đặt lên người Sky. Tôi tiêm vào đó một liều liên kết nhân tạo, một chất dính sinh học không màu. Nó sẽ vá lại các mô thủng, gắn liền xương bị vỡ, kết nối thần kinh đứt đoạn. Dưới kính hiển vi, tế bào Sky bắt đầu động đậy. Trước khi tôi có thể kết nối ra, toàn bộ cơ thể Sky giống như một tấm bản đồ của sự tra tấn. Có những vết đâm xuyên thẳng qua xương, có những hốc rỗng, như thể một phần nội tạng đã bị hút ra bằng áp suất âm. Nhiều lỗ thủng, không có dấu hiệu vi khuẩn, nhưng phần mô xung quanh đã chết hẳn, xám như tro lạnh. Tôi bắt đầu bằng cách đưa đầu nhíp vào từng lỗ mở, đo chiều sâu, xác định tình trạng mô và thần kinh. Một vài chỗ xuyên thẳng tới tụy xương, có thể gây loạn thần kinh thực vật nếu không xử lý đúng. Tôi không dùng chỉ khâu, tôi dùng chất kết dính sinh học dạng lỏng, được tổng hợp từ hợp chất protein tái tổ hợp, loại dùng trong ghép phổi quân sự. Chất lỏng này sống, khi tiếp xúc với mô chết, nó bắt đầu sủi bọt nhẹ rồi trở nên nhớt, dính như huyết tương đang đông lại. Tôi tiêm nó vào từng lỗ thủng. Ngay khi tiếp xúc, các cạnh mô bắt đầu co lại, giống như miệng vết thương muốn tự liền lại. Tôi cảm thấy nhiệt độ tăng nhẹ, một phản ứng hóa sinh đang diễn ra. Bước 3, da. Làn da cũ đã không còn gì để giữ lại. Tôi dùng một loại da đặc biệt mua lại ở chợ đen. Người bán nói đó là da nhân tạo, nhưng khi chạm vào, tôi biết nó từng sống. Có lẽ đây là da của một phiên bản khác của Sky. Có thể một Sky từng thất bại trong cuộc thí nghiệm trước. Tôi khâu lớp da đó lên người anh ta. Từng mũi kim xuyên qua lớp mô, phát ra âm thanh như kim chọc vào thịt lạnh. Tôi đặt lớp da lên phần thân vừa được kết nối mô cơ học. Nó lạnh, ẩm và có mùi giống như xác chết bị vùi dưới đất ẩm nhiều ngày. Không phải da nhân tạo, tôi biết chắc. Thớ vân, lỗ chân lông, cấu trúc mạch máu li ti bên dưới đều quá thật. Không, nó từng sống. Có thể là một bản thể khác, một Sky khác. Có thể chính là làn da cũ của anh ta. Tôi bắt đầu bằng cách đặt từng mảnh da lên phần cơ thể trần trụi. Chúng không trượt mà dính chặt lấy mô, giống như đang tìm về vị trí cũ. Có lẽ lớp da này nhớ có một ký ức sinh học hoặc một lệnh nào đó được gắn trong cấu trúc tế bào. Tôi dùng chỉ y tế carbon đen, loại dùng trong cấy ghép mô thần kinh, khâu từng mảnh lại. Mỗi mũi kim xuyên qua phát ra tiếng tách khẽ, không vì chạm xương mà vì lớp da phản ứng lại, hơi giận nhẹ như đang sống. Trong lúc khâu, một điều lạ xảy ra, làn da bắt đầu toát mồ hôi. Không phải do nhiệt độ, không do tôi, mà như thể nó sợ. Tôi nhìn thấy mồ hôi tụ thành giọt ở mép da, trong suốt, có mùi tanh kim loại rất nhẹ. Tôi tự hỏi, phải chăng tôi không chỉ hồi sinh một cá thể mà đã đánh thức một hệ thống sinh học độc lập, có nhận thức, có trí nhớ ẩn trong chính làn da đó. Bước 4, đôi mắt. Tôi gỡ bỏ hốc mắt đã hóa đá, lắp vào đó một cặp giác mạc sinh học, loại chỉ dành cho thí nghiệm cấp độ cấm. Khi mắt được kết nối, tròng đen xoay tròn, không phải vì sự sống, mà là vì một thứ gì đó đang nhìn ngược lại tôi từ bên trong. Bước 5, kết luận. Anh ta mở mắt, không hét, không run rẩy, chỉ ngồi dậy, nhìn thẳng vào tôi và nở một nụ cười rất chậm. Miệng không còn môi, nụ cười đó lộ ra hàng răng thép sắc như dao phẫu thuật. Tôi không biết mình đã cứu sống Sky hay đã tạo ra một thứ gì đó khác. Kết thúc báo cáo hồ sơ C107F4. Thực thể đã rời khỏi bàn mổ lúc 3 giờ 17 phút. Vị trí hiện tại không xác định.